Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Sau cái ngày gặp đó là khoảng 3 đêm mà thức trắng, giống như là tình yêu sét đánh vậy. Chỉ có cái ảnh làm cái gì á, làm sao miễn cho có là được rồi, chứ không đặt cái tâm vô trong đó để làm. Hai vợ chồng cứ rón rén. Mời quý vị cùng gặp gỡ cặp vợ chồng thứ nhất. Xin chào hai em. Dạ em chào anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân. Em tên là Quỳnh Minh Phát, quê em ở Tây Ninh. Em làm việc ở Bình Dương. Em tên là Nguyễn Thị An ạ, em đến từ Tây Ninh. Hiện tại em đang làm việc ở Bình Dương ạ. Cơ duyên nào mà hai em gặp nhau rồi yêu nhau rồi cưới nhau? Đó là hai vợ chồng em có quen một cô bạn là cô bạn chung. Rồi cô bạn đó rủ đi uống cà phê, rồi rủ giờ bạn em đi ăn bột chiên. Hai vợ chồng em gặp nhau. Tức là em quen cái cô bạn đó là quen theo cái kiểu gì? Thực ra là cô bạn đó là làm chung với mẹ em. Mẹ em cũng thích là tính tình của cô bạn đó, cũng là muốn cho hai em tìm hiểu nhau. Có nghĩa là cái cô bạn đó là gia đình em muốn em tìm hiểu. Dạ. Rồi còn em quen với cô bạn đó là với cái kiểu như thế nào? Dạ em cũng là bạn. Rồi mà tại sao lại không chịu cô kia mà lại chịu cô này? Cô này có gì đặc biệt không? Thì đó, bởi vậy. Lúc đầu mà gặp vợ em á thì thấy vợ em nói chuyện rất là thành thật, với nhỏ nhắn mà là rất xinh. Sau cái ngày gặp đó là khoảng 3 đêm mà thức trắng, cứ tương tư vợ, giống như là tình yêu sét đánh vậy. Tương tư vợ rồi xong rồi đối với cô bạn kia thì sao? Có cảm thấy có một chút áy náy không? Dạ tại vì cô bạn kia là chỉ mới nhắn tin giống như bạn bè bình thường thôi chị. Vậy thì em gặp ảnh thì về nhà có nhớ anh không? Dạ đối với em thì lần đầu tiên gặp cũng có chút là gọi là có thiện cảm với ảnh á. Tại nhìn ảnh hiền á. Chắc chắn là em sẽ là người chủ động là tán tỉnh cô gái này, đúng không? Suy nghĩ đủ mọi cách. Sau một thời gian mà nhắn tin qua lại khoảng hơn 1 tháng á, thì có rủ vợ em đi Vũng Tàu, đúng là ngày sinh nhật của vợ em. Rồi em lên kế hoạch là tặng quà, rồi tỏ tình ở ngoài biển luôn. Rồi ở Vũng Tàu mấy bữa? Ở Vũng Tàu 2 hôm chị. 2 hôm, rồi hai đứa ở đâu? Bắt đầu đi là em suy nghĩ không biết là thuê 2 phòng hay 1 phòng. Nhưng mà đi đến đó thì khách sạn hết phòng, còn 1 phòng thôi. 1 phòng mấy giường? Phòng cũng có 1 giường thôi. Trời ơi. Lúc đó mấy anh ở trong công ty á biết em đi chơi vậy đó, rồi cứ nhắn tin gọi điện nói mà đừng có manh động quá nha, đừng có làm gì quá mới có vợ được, chứ làm quá là không được. Hồi đêm đó không có làm gì không em? Dạ không. Thì một chuyến đi rất là an toàn, đúng không? Và sau đó thì về là bao lâu thì mới cưới nhau? Dạ chắc cũng khoảng gần 1 năm á. 1 năm sau lúc mà cái ngày đám cưới thì bắt đầu mới có đêm động phòng. Dạ. Vui không? Cũng vui lắm vậy, nhưng mà lúc đó mà đám cưới xong á thì hai vợ chồng cũng mệt lắm rồi. Mệt chứ sao không mệt, uống rượu rồi chúc bàn đồ mệt. Vợ em thì lúc đó nằm một chỗ rồi, mệt nhiều lắm rồi. Gặp là đêm động phòng nên cũng nói vợ cố gắng đi vậy để có kỷ niệm sau này. Vợ nghe lời không? Dạ vợ cũng nghe lời, nhưng mà lúc đó thì phòng của ba mẹ đó ở sát phòng của em, rồi là hai vợ chồng em của em cũng gần đó, nên hai vợ chồng cứ rón rén. Trời ơi. Không có thoải mái cái suy nghĩ của mình. Đó, tại vì thường Dạ. ai cũng vậy, cái cặp cô dâu chú rể là thường cái đêm tân hôn á là ai cũng mệt mỏi hết. Nhưng mà chị hỏi là hai đứa nào ghen nào? Vợ em. Dạ. Tại sao em lại ghen với ảnh? Tại vì cái lần đó là ảnh đi đám cưới bạn á, ảnh đi về khuya lắm. Ở nhà thì em cứ trông á, em sợ ảnh say rượu á. Rồi ảnh chạy xe rồi không biết có sao không á. Rồi xong cái ngày đó khoảng mấy ngày sau vô tình em thấy được cái hình của ảnh với một cái cô bạn nữa, như là bị chụp lén á. Nó kiểu như là ảnh dìu chứ cũng chưa hẳn nắm tay, tại hình cũng mờ mờ á. Lúc đó em vừa thấy hình em không cần biết, em gửi lại cái tấm hình đó cho ảnh liền luôn. Ảnh cứ gửi cái mặt cười, ảnh cười khà khà bình thường vậy đó. Ảnh kêu tại bữa mấy đứa bạn nó thách, nó kêu á là dám để cho nó đốt nhà hơn, nó đốt nhà là nhà cháy. Chồng em thì từ nào thì chưa thấy em ghen á, từ hồi quen tới cưới á, ảnh khẳng định là em không có ghen, nên ảnh cho người ta chụp luôn. Thì em mới tức quá, ấm ức quá là nói không lại ảnh, rồi cái gọi về nhà cho ba mẹ chồng em. Nhắc mẹ em, tại vì ba mẹ em cũng tâm lý, cũng thương lắm. Em gửi hình cho mẹ em xem luôn, cái không biết sao mẹ gọi cho ảnh, cái mẹ la chứ sao, cái khuya về cái bây giờ ảnh ôm em, cái nói anh xin lỗi với em, do ảnh sai rồi, sau này thì ảnh không có làm vậy nữa vậy đó. Rồi bây giờ thì còn ghen nữa không? Dạ không, xong đêm đó là thôi, tại vì em hiểu cái tính ảnh. Rồi bây giờ kể tật xấu anh ra đi. Ảnh thì cũng không gọi là xấu lắm, chỉ có cái là ảnh làm cái gì á
Ảnh làm cho nhanh, làm cho xong, em nhờ làm gì làm sao miễn cho có là được rồi, chứ không đặt cái tâm vô trong đó để làm. Bình thường ít nói, nhậu về cái phàn nàn em cái sao em khó quá, em không cho đi nhậu. Mấy tháng là anh mới đi nhậu một lần mà em cũng khó với anh nữa. 1 tháng hoặc là 2 tháng mới đi một lần thôi chị, nhưng mà về cứ bị cằn nhằn, bởi vậy khó chịu. Vậy á hả? Dạ. Mấy giờ em về tới nhà? Khoảng 10 giờ là về tới nhà rồi chị. 10 giờ đã có mặt ở nhà rồi. Mà vợ cằn nhằn quá rồi khó chịu vậy. Thôi ghét quá, mày mốt 3 tháng nhậu lần nữa đi. Vợ em thì sau khi cưới á, thì phát hiện ra một tính là ngủ nướng. Mỗi khi đi làm là em phải thức dậy sớm, phải gọi vợ dậy mới bước ra khỏi giường thôi. Còn không gọi có khi là nếu mà em đi làm luôn, có khi là vợ lại đi làm trễ. Ngủ nướng nè, còn gì nữa? Rất là ít nấu đồ ăn. Thường chỉ nấu những món vợ thích thôi. Còn những món khác thì để chồng nấu. Còn việc nhà thì thường là em, phần lớn là em. Dạ, người ta thường có tivi, gọi là tivi điều khiển qua giọng nói đó. Còn em thì giống như là robot mà điều khiển qua giọng nói. Vậy đó hả? Dạ. Vậy mà sao trách ảnh làm việc vô tâm trời. Rồi hai đứa có con chưa? Dạ chưa vậy. Em cũng trong lắm, giờ thấy như thấy con người ta đó, thấy ai cũng thương cũng nhớ á. Cứ hả thấy con nít mà em ẵm cái là tối về em ngủ em nhớ đó. Vậy thì bây giờ phải phụ thuộc vô anh này. Có nghĩa là làm gì có tâm chút xíu, đúng không? Nãy giờ vợ mới tố cáo là vô tâm đó, làm cho có cho rồi cho qua loa đó. Nhanh. Cho nên bây giờ là muốn ấy là phải làm có tâm chút xíu. Chuyện mà có con cũng vậy. Vợ em thì thích con gái. Rồi cứ nghe người này nói bài uống thuốc này hay là uống rượu này là cứ rủ em là hai vợ chồng mình đi đến đó. Dạ thật ra là do em với ảnh á, hai người lớn lên với hai cái môi trường sống khác nhau á. Ảnh thì gia đình ảnh hạnh phúc từ lúc nhỏ rồi. Còn em thì tuổi thơ của em không có được vui. Mẹ em thì đi làm xa. Em với em gái thì ở nhà với bà ngoại. Ba em á, bỏ đi hồi lúc mà hai chị em còn nhỏ xíu à. Lúc đó là ba mẹ con không có nhà để ở nhờ ngoại cu mang á. Mẹ đi làm xa rồi đó. Xảy ra nhiều chuyện lắm. Cay đắng là mẹ em chịu nhiều lắm. Rồi hai đứa cũng trải qua nhiều chuyện. Em gái em thì nó nhỏ, nó hay bị bệnh á. Cái tuổi thơ của em là niềm vui nó ít dữ lắm. Mỗi lần em đi tới nhà bạn chơi á, đạp xe đạp qua nhà nó chơi mà thấy nhà nó mà gia đình nó quay quần vui vẻ với nhau là em quay đầu xe em đi về, mà đi dọc đường cứ khóc. Chưa bao giờ em suy nghĩ em sẽ có được một cái gia đình như thế này. Lúc em quen ảnh anh cũng biết, em cũng kể cho ảnh nghe, ảnh cũng tiếp xúc với gia đình em, anh cũng biết á. Nên ở nhà hồi lúc mà bà ngoại còn sống á, bà ngoại cũng thương ảnh lắm. Bà ngoại mất rồi hả? Dạ bà ngoại mất. Dạ bà ngoại mất gần 1 năm rồi chị. Bà ngoại cũng như là mẹ em. Lúc đó ảnh nói với em á, em yên tâm đi, em mà về với gia đình anh á, anh đảm bảo với em là cái cuộc sống của em nó sẽ khác. Vật chất thì ảnh không có cho em được nhiều, nhưng mà cái tình cảm thì chắc chắn. Nhưng mà thật sự là những gì ảnh nói được thì ảnh đã làm được hết. Thật sự là ba mẹ chồng, nhưng mà đối với em là cũng giống như là ba mẹ ruột. Ba mẹ nó xử với em không có thua đối với ảnh vậy đó. Thì chính vì cái tuổi thơ như vậy thành ra là đối với em á, mọi thứ em cứ bị rụt rè là lý do đó, đúng không? Dạ. Nhưng mà chị nghĩ là đã đến lúc mà em phải ngừng cái suy nghĩ đó lại. Là bởi vì sao? Em thấy rõ ràng em nói được cái câu là em không tưởng tượng được em có một cái gia đình như thế này. Dạ. Đó thì nhưng mà rõ ràng đây là sự thật rồi. Em có một người chồng quá yêu thương em, rồi là ba mẹ chồng nữa, đúng không? Cho nên là những cái gì mà tiêu cực á, em bỏ qua một bên hết đi. Em phải tự tin vào những gì mà em đã làm được. Để làm gì? Em còn giúp em gái em, giúp mẹ. Nhất là mẹ lớn tuổi rồi, đúng không? Nhân cơ hội này em cũng có điều gì muốn chia sẻ với mẹ mình hay không? Mẹ ơi, gần 20 năm nay á, cay đắng mẹ chịu nhiều lắm rồi. Con biết cái mà mẹ mong muốn nhất á là muốn cho con với em á có được cuộc sống hạnh phúc. Bây giờ thì mẹ cứ thể mà mẹ yên tâm rồi, con gái của mẹ đang hạnh phúc lắm. Với ba mẹ chồng? Dạ em có vài lời em gửi tới ba mẹ em ở nhà. Cái thời gian qua con về nhà mình là cũng được 1 năm rồi á. Con không có giỏi, con không khéo léo, con không biết nấu ăn, nhưng mà con tới với gia đình mình con có tấm lòng. Con cảm ơn ba mẹ. Chồng có muốn nói gì với vợ không nè? Anh chỉ muốn nói là anh sẽ quan tâm và chăm sóc yêu thương em như cái lúc mà anh tỏ tình với em, cho em gia đình hạnh phúc nhất.
anh xin chúc cho hai em lúc nào cũng hạnh phúc, tràn đầy niềm vui trong gia đình, và trong năm tới sẽ đón chào một Nàng thiên công thần chúa sẽ xuất hiện trong gia đình của chúng ta. Cảm ơn. Khi nào có tin vui nhớ nhắn tin báo cáo cho anh biết nha. Dạ, Rồi, cảm ơn em. xin cảm ơn hai em và chúc sức khỏe. Thì lần đó là em có gặp Linh, hai đứa gần như không ấn tượng gì hết. Lần đó là 1/4 thì em mới nhắn một cái tin cho anh này, nói là I love you. Anh này không trả lời gì hết, lúc đó em gật đầu thôi tại sợ anh quê thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ cặp vợ chồng thứ hai. Mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Chào hai em, mời em giới thiệu về mình. Em tên là Lê Quang Vinh, năm nay em 28 tuổi. Em về đến từ Bến Tre. Còn hiện tại thì em đang làm việc và sinh sống ở quận 9. Hay còn em? Xin chào anh Quốc Thuận và chị Vân, em tên là Đỗ Ngọc Khánh Linh, năm nay em 25 tuổi. Em cũng đến từ Bến Tre, hiện em đang làm việc tại Bình Dương, cũng sinh sống tại quận 9 ạ. Như vậy là hai em là đồng hương với nhau. Dạ gần nhà cách nhau, chỉ khác phường thôi. Vậy thì hai em nói cho chương trình biết là hai em quen nhau trong trường hợp nào? Cũng là tình cờ đấy. Thì em học khoảng năm 2 đại học. Cái em mới tham chung với mấy anh chị mới về trường cấp 3, trường Nguyễn Chiểu cấp 3 để mà tư vấn tuyển sinh. Thì lần đó là em có gặp Linh được đúng một lần, nhưng mà hai đứa gần như không ấn tượng gì hết. Sau đó đúng 1 năm em cũng quay về trường đó nữa. Lần sau thì Linh là học lớp 12, đúng ngay đợt mà em tư vấn tuyển sinh cho Linh luôn. Cái xong tư vấn với Linh lon ton đi theo nhóm đi tư vấn trường khác luôn. Nhưng mà em có ấn tượng gì về ảnh không? Dạ không, lúc đó em đang thích một anh khác nữa. Là đi chung với ảnh hay Dạ, sao? đi chung với anh kia thì anh này mới đi chung với bạn cấp 3 của em, thì cũng có về nhà em chơi nhưng mà chẳng có ấn tượng gì hết. Tại lúc đó anh xấu anh đen lắm anh. Vậy sao mà mối tình chớm nở? Thì bắt đầu tụi em mới gặp lại vào lúc em vào đại học và cũng học chung trường với anh luôn. Nhưng mà lúc đó em thi vào đó với những lý do là có cái anh em thích học ở đó chứ không phải gì anh này. Thì lúc đó em mới vào ở ký túc xá, thì anh này cũng ở ký túc xá luôn. Em ở lầu 1 thì anh này ở lầu 3. Anh mới bắt đầu nhắn tin cho em. Thì em là sinh viên khoa ngoại ngữ, thì anh này mới nhắn tin bằng tiếng Anh, nhưng mà nhắn sai chính tả mà em vẫn trả lời. Tới bây giờ vẫn còn sai sau bao nhiêu năm. Vậy ta nhắn tiếng Việt đi cho nó khỏe không? Thì lúc đó mới bắt đầu hai đứa trở nên thân hơn. Rồi bắt đầu nhận kêu anh này bằng anh hai, xưng bằng Út. Có chuyện gì cũng chia sẻ với nhau, rồi đi chơi với nhau suốt gần 1 năm trời. Rồi đến lần đó là 1/4 thì em mới nhắn một cái tin cho anh này, nói là I love you. Anh này không trả lời gì hết. Tại sợ đó. Nói chung là hôm đó chắc anh này tưởng là em nhắn cho anh này có một mình, em thực ra em nhắn nhiều người lắm chứ không phải gì anh này. Một cái cảm giác của em lúc mà em nhận được cái tin đó là sao? Lúc đó thì cũng quen, biết nhau cũng mấy tháng rồi, đi chơi rất là nhiều rồi. Thì bắt đầu cũng có nảy sinh tình cảm chút. Nhưng mà ngày ta cá tháng 4 mà, Ngay ngày đó nữa. thì mình cứ để im đi. Thì hôm sau mình hỏi dò thử. Cái ngày 2 cái hỏi dò sao cái cuối cùng cái em quyết định luôn. Có nghĩa là ngay ngày 2 Dạ. anh hai sẽ nói út út cho anh hai nắm tay. Dạ không, hôm trước. Hôm trước ta đốt giai đoạn đó. Rồi quen nhau bao lâu thì mới cưới? 5 năm rưỡi. Trời ơi. À đúng rồi, phải học hết đại học rồi Dạ, cưới đúng nhau rồi. đúng không? Trong 5 năm đó thì tình cảm của các bạn có sóng gió không hay là trơn tru bằng phẳng? Có một thời gian thì sau khi ra trường, thời gian quen là em ở gần ảnh không có nhiều. Tại vì lúc mà ra trường á là ảnh về dưới Đồng Nai ảnh làm. Lúc đó em vẫn còn là sinh viên năm thứ 3. Thì một tuần ảnh về với em một lần. Có khi trong tuần thì lúc nào em nhắn tin, có khi buồn quá thì ảnh chạy về khoảng 2 tiếng rồi anh chạy xuống. Còn có khi thì nếu bữa nào em rảnh thì em bắt xe buýt xuống với chỗ ảnh 2 tiếng đi xe buýt. Xong rồi về mà khóc hoài à. Lúc đó có bữa thấy ảnh mặc nguyên bộ đồ xưởng á, nào là mùi mồ hôi đồ, về thăm mình cảm động lắm. Rồi sau 6 tháng thì ảnh mới quay trở lại Sài Gòn, làm việc được khoảng 1 năm ở đây. Thì bắt đầu ảnh qua một công ty mới, thì lúc đó ảnh lại về Tiền Giang làm. Wow. Có nghĩa là trong 5 năm rưỡi đó yêu xa nhiều hơn đúng Dạ, không? khoảng 3 năm rưỡi yêu xa. Tại vì em thấy quen nhau lâu, em đã ra trường rồi. Bắt đầu lúc đó em đã đi làm được khoảng 1 năm rồi. Em mới nói là anh có tính chuyện lâu dài với em gì không? Anh nói có, nhưng mà không phải bây giờ. Tại vì anh nói con gái ra trường nó thường hay thay đổi lắm. Thì lúc đó em mới cứ hỏi anh hoài. Thì trong cái đợt đó thì tiếp phần cho ảnh kể về cái màn cầu hôn của tụi em. Sao Vinh? Em cầu hôn là đợt đó cũng là ra biển rồi. Ăn uống cho đã, cái bắt đầu đi chơi ra tới biển chơi. Em cũng chuẩn bị sẵn nha, em cầm thì cái nhẫn bỏ túi quần nha, giấu. Cái đây hai đứa đang lang thang tính chạy ra biển rồi, cái em nắm tay Linh giật lại, bắt đầu tính quỳ xuống rồi. Em cũng muốn làm vợ anh không?
Rồi em trả lời Là sao? Lúc đó em gật đầu thôi, tại sợ anh quê thôi. Vì luôn là xong lúc đó là về là cưới luôn đó đúng không? Dạ đúng rồi, nói chung là tụi em quyết định cưới, cho đến lúc đám hỏi khoảng tháng rồi về hai bên gia đình bất ngờ lắm. Nhưng mà tại vì lúc đầu tụi em quen á thì hai bên gia đình cũng có hỏi tuổi rồi. Tại vì tuổi con ngựa với con gà nó không có hợp nhau. Hai bên gia đình cũng tỏ vẻ không là gọi là không cấm cản nhưng mà cũng không thích lắm. Nhưng mà do tính ảnh sống theo lối suy nghĩ mới, là tức là đâu phải cặp nào cũng con gà với con ngựa là không sống được với nhau. Người ta chỉ đề cập đến cái cặp nào mà nó không được hạnh phúc thôi, còn những cặp hạnh phúc đâu có ai nói tới. Nên tụi em quyết định cưới. Cưới luôn. Cưới. Mà tụi em ở với nhau được bao lâu rồi? Dạ 6 tháng rồi. Vì bây giờ có thấy gì tật xấu với nhau chưa? Thấy nhiều cái gì? Nhiều. Quá trời nhiều. Trong 5 năm không thấy mà về ở với nhau là thấy. Dạ. Nó yêu sao mà 5 năm sao yêu thấy xa được? thấy. Về là lỗ Ngay liêu. bữa đầu tiên cái tính máy móc vẫn cứ áp dụng đều. Tới quan hệ vợ chồng thì đúng giờ đúng giấc, không đốt cháy giai đoạn. Em thì thích đốt cháy giai đoạn thôi. ABCD. Dạ ABCD theo từng bước là cái gì tới cái gì đó. Đúng ngày bon giờ đó luôn. Sợ là sau này ảnh hưởng tới con. Đúng là coi như 2 thứ 6 3 5 7 đó. Dạ đúng rồi, cứ cách đều vậy đó. Vậy đó, rồi chủ nhật tụi biết có ấy không? Dạ hên xui rồi. Hên xui. Chủ nhật double. Đó. Thì có nghĩa là phải 2 thứ 6 hoặc 3 5 7, còn chủ nhật Tức là là anh tùy hứng. rất là tính toán, rất là khoa học. Anh nói là nhiều quá thì sau này để con ra sợ nhỏ, tại vì hai đứa to con mà hai bên bà ngoại với bà nội nhỏ con, sợ đẻ ra nói sau này ba mẹ ăn hết của con rồi nó con bé tí. Trời ơi, em tính gì luôn á hả? Có nghĩa là rất là nguyên tắc nè. Rồi còn cái gì nữa? Dạ ở dơ. Ủa sao? Ở dơ mới là ảnh hưởng tới con đó, chứ còn 2 thứ 6 đó phải là không ảnh hưởng đúng Nhưng không mà em? nguyên tắc thì đúng ra là phải sạch sẽ chứ. Dạ đây rồi. đúng là nguyên tắc sạch sẽ của anh. Đúng 24 giờ mới tắm. Tức là hôm nay dù cho dơ cỡ nào thì 24 giờ sau mới tắm. Là hôm nay tắm 6 giờ. Mặc dù cho sáng mai có vật lộn hay là lăn lê bò lết ở đâu đó thì đúng 6 giờ hôm sau mới đi tắm. Trời ơi, nguy Và hiểm một quá ngày chỉ em tắm ơi. một lần. Và giặt đồ cũng phải theo lịch và xả theo quy trình, ngâm một lần giặt, tiết kiệm nước cho quất sách, chi tiêu rất là bài bản. Hồi xưa lúc mà quen nhau á là ít khi nào mà tặng em món quà quá 500.000 luôn. Nhiều khi em giận về vấn đề đó, tại vì nó thấy người ta là tặng quà cho bạn gái mình á, nào là nhẫn, dây chuyền, đồ này kia. Ảnh không bao giờ, chỉ dẫn đi ăn hoặc là mua quần áo đơn giản thôi. Thì sau này mới biết ra nguyên tắc của ảnh là khi cưới mới tặng vàng. Cưới Dạ, rồi chính mới xác. tặng vàng. Cưới rồi mới tặng vàng. Đó là nguyên tắc của ảnh. Còn ăn, đây là kỷ lục. Lúc mà tụi em ở ký túc xá ăn cái tô khi nào ăn nữa rồi mới rửa. Ăn nữa rồi mới rửa. Để thí vậy đó. Dạ cái tô đó lúc mà về sống với em vẫn còn. Sau gần 10 năm chinh chiến với ảnh thì vẫn còn. Nhưng mà sau khi về với em là em cho nó vô gốc rồi. Ngộ ha, chồng em có những cái nguyên tắc rất là ngộ. Rồi còn gì nữa? Dạ đối với em thì như vậy là tạm thời là hết. Tạm thời đó, tức là vẫn còn nữa đó. Thôi bây giờ tạm thời, bây giờ cho Vinh. Linh có tật xấu gì không? Cái đầu tiên á là cái bữa đầu tiên mà về nhà chồng, sáng dậy ba mẹ chồng 5 rưỡi 6 giờ dậy, chồng cũng 6 giờ dậy, chuẩn bị đồ ăn, dọn dẹp nhà các thứ, chuẩn bị bàn ăn uống xong rồi vô đập mấy lần mới chịu dậy. Dậy ăn xong rồi ngủ tiếp. Do bị mất sức hay sao, mệt mỏi? Dạ bữa đó ảnh còn kêu em dậy 3 giờ sáng nữa anh. Thôi cái đâu 3 sáng. Dạ. Bữa đó là phá nguyên tắc đúng không? Dạ đúng rồi. Bởi vì người ta mệt, người ta mệt cảm đúng như rồi. bữa đầu tiên không mà. có. Những ngày sau cũng vậy luôn á, cứ về ngủ với nhà chồng rồi như là cứ 8 mấy 9 giờ mới dậy, đúng rồi mọi người dậy chuẩn bị hết rồi. Rồi còn gì nữa? Cái nữa là vợ rất là ngăn nắp. Tính em thì em không có được vậy. Vợ là cực kỳ ngăn nắp sạch sẽ, đụng đâu cũng dọn. Vậy là đối với em cái đó là tính tốt hay là tính xấu? Tính xấu. Ủa Tính sao xấu. vậy? Ngăn nắp quá, mình xong việc rồi mình dọn lần quá. Còn này là Ăn tới đâu dẹp tới đó. ăn đến đâu vậy đó. Hay căng nhằn, vụ đó là cứ căng nhằn với em. Mà vợ mà về quê bữa mà em ở đó thì bữa sau lên là đầu tiên đi ngó trong phòng trước, có gì đó mà chết rồi bắt đầu nhăn em trước rồi mới tính gì tính. Rồi tiếp theo. Cái tôi của vợ em nó hơi cao chút. Khi mà có vấn đề mà mình tranh luận với nhau á, không chịu dàn xếp với nhau mà cứ muốn cãi cho tới cùng vậy đó. Chi tiêu của vợ em làm sao? Vợ em chi tiêu hơi nhiều, thích mua đồ mà mua xong nhiều khi bỏ đó không tiền xài. Hơi bị hoang phí phải không? Dạ, nhiều khi cũng có cái tật đó là mua, nhiều khi em quên có cái áo đó em lại mua một cái giống y chang nữa. Rồi bây giờ em mong muốn ở Vinh thay đổi điều gì? Em mong muốn là khi mà ảnh trong cách cư xử á, lắng nghe em hơn xíu nữa, bớt nguyên tắc lại là sống
ví dụ chỉ mỗi việc tắm thôi, khi nào mình dơ thì mình đi tắm thôi, chứ không phải là 24 tiếng hay là giặt đồ là phải nhiêu như vậy. Bớt những cái nguyên tắc Dạ, mà đúng nó rồi. ấu trĩ quá. Còn Vinh, em mong muốn vợ thay đổi điều gì? Em mong muốn vợ phải chịu lắng nghe một chút, tránh những cái xung đột mà vợ bớt cái tính là hay nóng giận. Cái thứ hai là em muốn vợ tiêu xài mà có tính toán trước, và cái nào cần mình mua chứ không phải cái nào muốn thì mua. Chị thấy như vậy nè, ở đây á, rõ ràng vợ thì có những cái không thể hiểu được em, bởi vì em có một số những cái nguyên tắc mà nó gần như là cái bức tường thành mà vợ em không thể nào mà phá nó ra được. Cho nên vợ em cảm thấy rất là bực mình với cái chuyện đó, là vì vợ em không thể hiểu được những cái điều mà gọi là sâu lắng nhất, hoặc là những cái điều mà vợ em muốn tìm hiểu về em. Ngược lại thì em làm cái điều đó bị gọi là bị quá, tức là bị hồ hởi quá đó. Thì ở đây cái phương pháp nó chưa được đúng, không phải là không đúng mà nó hơi bị nhanh quá. Với một cái người chồng mà cái cuộc sống của anh nó nguyên tắc quá lâu như vậy á, nó có nền tảng từ xưa rồi, thì mình phải phá từ từ, chứ mình không thể nào mình dùng búa tạ mà mình đập được liền, là cái phản ứng của người ta phải bảo vệ ngay lập tức, đúng không em? Cho nên rằng mình phải từ từ, mình mưa dầm thấm lâu. Thì cái việc của tụi em sau ngày hôm nay là tụi em phải chịu khó ngồi nói chuyện với nhau, nói chuyện với nhau một cách tụi em tưởng tượng như tụi em đang yêu nhau, để tìm hiểu đi. Bây giờ mình được yêu gần rồi đó, mình không phải yêu xa nữa, và làm đúng phương pháp, chứ đừng có ồ ạt quá, đối phương sẽ sợ. Hả Linh ha? Em Rồi. cứ từ từ nha. Cảm ơn hai em nha. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên đó chính là một phần quà và một voucher trị giá 50% khi mua máy lọc nước, máy làm mát Yakio trên toàn quốc. Máy lọc nước Yakio được sản xuất và nhập khẩu 100% từ Hàn Quốc với hệ thống lõi lọc Alkaline, mang lại nguồn nước kiềm tính, ngăn ngừa nhiều căn bệnh nguy hiểm. Sản phẩm được nhập khẩu và phân phối tại công ty Yakio Việt Nam. Và món quà thứ hai đó chính là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng, thương hiệu Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm gối cao su Đồng Phú được chiết xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui nôi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Xin mời các bạn đâu lưng lại, Quay lưng. nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ của bạn thích đi giày màu gì? Vợ của Vinh thích đi giày màu gì? Thích đi dép. Rồi, vợ của Vinh thích đi giày màu gì? Màu trắng, màu hồng. Rồi, sao? Vợ của bạn thích đi giày màu gì? Màu đỏ, màu trắng. Rồi xong. Và với kết quả của hai người chồng rất tâm lý, cho nên tôi mời hai anh bước lên một bước, nhìn nhau. 1, 2, 3. Rồi xong. Vinh và Linh sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Màu gì? Màu xanh. Còn hai vợ chồng bạn? Màu hồng. Màu hồng. Rồi tôi mất quyền. Bây giờ Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước nha, để xem bên trong đây là quà gì. Và mời khán giả đếm nào. Trời! Và bây giờ mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị. Wow! Như vậy chúc mừng cặp vợ chồng của bạn đã may mắn nhận được đó chính là một bộ sản phẩm gối cao su Đồng Phú. Vinh, Linh hôm nay đến với chương trình chúng ta sẽ có một phần quà mang về và phải chở bằng xe, đó chính là một màn hình TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng của Akino. Và bây giờ thì Quốc Thuận xin thay mặt chương trình Vợ Chồng Son cũng như là thương hiệu Akino gửi tặng hai vợ chồng bạn một TV 4.690.000 đồng của Akino. Như vậy thì khán giả trong tuần này khi xem chương trình Vợ Chồng Son chúng ta sẽ có một cơ hội duy nhất mà thôi, đó chính là một voucher giảm giá 50% khi mua máy lọc nước, máy làm mát Yakio. Tuy nhiên chúng ta để nhận được phần quà này phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Cặp vợ chồng Minh Phát Thùy An quê ở đâu? A. Bình Dương, B. Tây Ninh, C. Vũng Tàu. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ Chồng Son của tuần này chúng tôi tạm thời đã hết. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 22 giờ vào tối Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.
Là em có mặc một cái áo nó hơi là trễ cái cổ một xíu, mà anh này á hả, ảnh ngụy trang bằng cách là đội cái nón lưỡi chai để che cái cặp mắt, anh nhìn tia như thế này là sợ. Bữa đó anh thấy trời ngon lắm em ơi, ngon lắm. Ai cũng kêu là bạn này hiền hơn em, nói em ăn hiếp. Nhìn vậy chứ không phải vậy đâu anh. Không có ngồi chửi hay nói gì hết mà lý xéo khó chịu, không nói gì hết là biết là đang giận. Mỗi tối chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ chúng ta sẽ gặp lại nhau trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.